Hai, xin chào anh chị các bạn. Anh chị nhìn thấy một lô 63 và Humi đang đứng giống chào cờ không? Rất là ngầu nha. Anh nào mua mà để mà mua cái đế này nữa, để chân để sạc cũng hay, thấy không? Đó. Đây là cái lỗ gấp sạc nè. Đó, anh chị thấy lỗ trong không? Đó bên trong nè, đó cái lỗ, có lỗ ghi cục sạc lớn vô. À, cứ xài bình thường, thấy không? Cứ nghe gọi bình thường, pin hết đi về để cho thay là tự sạc thôi. Đó, đơn giản. Còn nào có hai cục pin thì dự phòng cục pin chọn ở đây. Đó nè, đi thấy hai chân không? Thí dụ hai pin nè, vô chân pin dán này thôi nè, đây nè, đó sạc pin chưa? Cứ ghim sạc là tự sạc pin vô, còn đi chơi về ghim sạc tự sạc đây đó, rất là tiện lợi. Còn mình không sạc mình cũng chân cũng được đó. Còn anh nào đang xài 63 và Humi mà có nhu cầu mà mua đốc sạc nghiêng, em cũng bán luôn nha, hàng luôn có sẵn ở tiệm chùm máy cổ đây đó. Còn anh nào có nhu cầu mua máy, mua đốc sạc một bộ thì liên hệ em. Hiện tại là bên em còn đen với bạc. Đó, anh chị coi những cái màu. Mấy con này thì chức năng thì nó nghe gọi ổn định, nghe gọi rồi pin 3-4 ngày, loa trong lớn. Nhưng mà không có tiếng Việt nha anh chị. Nhớ giùm em là không có tiếng Việt. Tại dòng cổ ngày xưa nó chỉ vậy thôi. Rung chuông nghe gọi đó, nhiều mua đốc sạc cho đẹp để chân nó cũng ok. Anh nào có nhà có công ty nào mà để nghe gọi khách, nghe gọi mỗi ngày, mua cái này gắn sim vô, thấy không, để ra ai gọi nghe, không gọi gắn vô đó, chân cũng được. Quay hướng này đẹp nè, đó giống như xếp hàng chào cờ vậy đó. Rồi điểm danh nè, em nào tên gì khai hết. Đây rất đẹp. Mấy bữa trước em về mấy cái màu cũng vàng gắt cháy, màu đỏ gì đó, màu quả trầu gì đó, khá lấy hết trơn rồi. Vậy còn cái màu này thôi. Nhưng mà những màu này cũng là rất ok anh chị ơi. Anh chị nào cứ thích thì cứ chơi đi. Màu mấy màu này giờ cũng rất đẹp. Đốc sạc xe lưng. Rồi, ok. Anh nào mua thì cứ alo cho em nha. Nhìn cái tên em để biết website của em rồi, chummaycổ.vn, bấm vô, còn không thì alo, đây. Đó. Rồi, ok, cảm ơn chị Slip nha. Chúc anh chị vui vẻ, năm 2022 làm ăn phát tài nha, năm mới vui vẻ luôn. Rồi, ok.